Được rồi, tôi sẽ bắt đầu bằng việc mang đến cho bạn một chút gì đó hấp dẫn. Các phương pháp hay nhất để sử dụng Chat GPT. Thu hút cuộc trò chuyện của riêng bạn với. So let's use an example, and I'm going to walk you through some of these tips that you can do. And for our example, let's say your boss comes to your office and says, this is your boss talking now, and says, I've been reading this stuff about Enneagrams, and they're like these assessment tests for team members or employees. Thời tiết cho các thành viên trong nhóm nhân viên là gì? Bạn có thể nghiên cứu Enneagram trong khoảng 2 giờ không? Cho tôi biết quan điểm của mình về bất kỳ gram nào hoặc liệu chúng ta có nên áp dụng không? Hãy lắng nghe văn phòng và suy nghĩ chung của bạn về cách họ làm việc và khi nào tôi có tính cách này. Và vâng, bạn có thể đưa nó cho tôi sau 2 giờ nữa. Hãy đến văn phòng tôi sau 2 giờ nữa. Chúng ta hãy thảo luận nhé. Chúc bạn có một ngày tuyệt vời. Có một ngày tuyệt vời. Tại sao tôi làm việc? Cái gì là thiếu máu? Report on this or a presentation? Maybe it's written. Maybe I've got to be able to talk about it. I don't even know what an Enneagram is. So let's say that you have no idea what an Enneagram. I bet you don't. Maybe you do. If you do, good for you. But we're going to find out what an Enneagram is, and we're going to look at these tips. That really the idea is the tips to show you how you can use Chat GPT, not what Enneagrams are. This is the question we're going to ask GPT, and then we're going to focus on the tips. All right, so here I am at Chat GPT, and I'm going to ask it about Enneagrams, right? So I'm going to go down to where I ask my questions, and I'm going to say, what is an Enneagram? Maybe I had to look that up on how to spell that. See, I got the wrong spelling, or maybe it doesn't even recognize the spelling. But the nice thing about Chat GPT can actually, fix your, understanding if you spell things wrong sometimes, a lot of times. Vậy so Enneagram là gì? And maybe you heard from your boss that was like some type of personality testing or whatever. In fact, I'm going to misspell personality wrong. I'm going to misspell test wrong too. Let's see how it does. So if it figures out from that what I'm actually trying to ask it. So I have no idea if it's going to come through or not, but here it comes. See how fast it is? This is again in real time on my Wi-Fi của tôi ở nhà. Not a fast network Mạng không nhanh chút nào. So it's giving me information. The Enneagram is a personality typing system that identifies 9 distinct personality types. So this is all about personality testing and all that. And it talks a little bit more about how it's used and other things there. Just a short little thing on Enneagram. See how it's added to my chat over here too as well as a new thing in my chat. And I can read through this and I can find it about strengths and weaknesses and all that. Tất cả đều được thôi. Vậy hãy giả sử tôi có cái này và tôi không thực sự hài lòng với nó hoặc tôi không chắc chắn. If this is really helpful for me. The first tip is simply there's a button here that says regenerate response. I can just have it try again. It's really just starting over and trying again. And it's going to give me a different, it's going to give it to me in a different way, right? Similar but different. Here it talks about 9 different types. So vì vậy, có lẽ tôi muốn tìm hiểu thêm về điều mà tôi sắp làm. Làm thế nào để làm điều đó So here it's going to talk about this Enneagram test, online and print, blah, blah, blah. And what you'll see up here too, see where it says 2 of 2? I can go back to the previous answer câu trả lời trước. Here and see what the ở đây và first xem những answer gì. was. Câu trả lời ở đâu? Và tôi có thể quay lại câu trả lời thứ hai và bắt đầu tiếp tục từ đó vì nó đang ghi nhớ những gì tôi đang làm. Nhưng có lẽ cái gì? Điều tôi muốn làm là có lẽ tôi chỉ cần thêm thông tin nữa. Tôi có thể chỉ bạn có thể Well, what's this? Well, it's basically expanding what they did. So that's tip number 2. Là nếu bạn nhận được thứ gì đó giống như một it's too short or doesn't give you enough information, you can ask it and it'll say things like, certainly, it's very pleasant. The Enneagram is a psychological system, this. Và nó sẽ cung cấp cho bạn nhiều thông tin hơn, hoặc có thể bạn biết rõ hơn về việc xây dựng thông tin đó nhiều hơn. Vì vậy, bạn có thể tạo lại phản hồi hoặc đơn giản là bạn có thể ask it for to expand and give you information. Here it's talking about how there's different Enneagram tests available, what they're designed for, and all that. Và tất cả những điều đó và về cảm xúc, đây là điều mà tôi không tin vào câu trả lời đầu tiên nên. Bây giờ điều này đang được xây dựng trên đó. Tiếp theo, right? You might get that where it says there's 8 of this or 4 Sephora. of that. So maybe you take that and you put that in there. Remember, this is all in an Enneagram chat around personality test. And I'm going to say, what are là những gì? What are the 9 types? Right? So
Bây giờ nó giống như cái gì đây? 9 loại trong 9 loại đảo chữ này là gì? Và tôi định kể cho tôi nghe về 9 loại khác nhau này. Yo có thể cho tôi một chút ví dụ về một chi tiết hoặc một danh sách dấu đầu dòng nhỏ bên phải. Vậy là bạn có người cầu toàn, bạn có người giúp đỡ, người thành đạt. As you read through this, you can see these are the different 9 types of Enneagrams. Now think about your crazy boss asked you for stuff. You could be Google searching, you could be trying to piece this all together. Right now, this is all coming out. This is stuff that you can use and adapt. Thành một bản báo cáo bằng văn bản nếu bạn muốn gửi cho sếp của mình hoặc say the Enneagram is a personality test. It's based on this, and there's 9 types. Here are the 9 types. Và bạn biết đấy. That might be all the boss needs at that moment, right? So here we are, number 8, number 9. Vì vậy, bước tiếp theo là let's say it didn't put it in bullet points. You can actually ask it to put something in bullet points. So if I was like up in here and I said, could you make this all into bullet points? Bạn sẽ làm điều đó và về cơ bản turn things like that into more of an easier to read bullet point list. Chúng tôi sẽ thử điều đó trong giây lát, nhưng hiện tại chúng tôi đã có các gạch đầu dòng, nhưng có lẽ hãy nói như tôi biết ai đó trong văn phòng của tôi là người cầu toàn, tôi có thể nói bạn có thể cho tôi xem con số. Điểm đặc biệt đó về người cầu toàn. It's not giving me the other points. I asked for point number 1. And see how simple that was? How quick I just typed that in? I mean, I'm just doing this all on the fly. Gọi tờ rơi. Thêm chi tiết về điểm đó. Details about that point. Type 1s are responsible, moral, orderly. Tất cả điều này. Vâng, điều này chỉ mang lại cho tôi thêm một chút về điều đó và tôi có thể. Bạn có thể mở rộng trên tất cả. Trong đó cũng vậy và họ sẽ mở rộng về tất cả các điểm. Hãy xem đây là bạn đang cung cấp cho tôi nhiều thông tin hơn nữa. Họ được thúc đẩy bởi ý thức mạnh mẽ về mục đích, thúc đẩy bất cứ điều gì mà vị trí số 1 là những người theo chủ nghĩa hoàn hảo. Nhưng hãy nói rằng tôi muốn thích. Bạn có thể khác được không? Và bạn muốn lấy ví dụ. Ông có thể cho tôi một ví dụ. Nếu ai đó, ai là số 2, và tôi cố tình để lại điều đó sai bởi vì tôi. Chat GPT can, So this is a number 2, right? So here is an example. Now let's go back up. Number 2 is the helper, right? So they're họ đồng cảm gánh vác và hỗ trợ đúng không nào? Dưới đây là một ví dụ về ý nghĩa của người trợ giúp như thế nào. Jane is a kind and compassionate person, and Jane is driven by this. I mean, Jane is not a real person, but nhưng bạn có thể by asking in this manner might help you understand someone who's in your office, maybe on this type of personality test. So hỏi ví dụ nên tiếp không? Một lần nữa, điều này không liên quan gì đến Enneagram. Đây là tất cả những gì cần làm. Làm thế nào để nhận được nhiều hơn từ một bài viết trên blog. Bạn có thể thực hiện ngay từ đây những gì bạn đang làm. Bạn biết đấy. Bạn có thể viết blog được không? Về tôi cần 1 gram. Is it going to get that? I type so bad. Certainly, here's a blog post about the Enneagram. Bạn biết Enneagram là gì rồi phải không? Vì vậy, đây có thể là thứ tôi có thể sử dụng trong email gửi sếp của mình. Hoặc tôi có thể tập hợp nó lại và bắt đầu một phần của báo cáo. Tôi sẽ thêm vào đó kiến thức tổng hợp. Không cần làm bài kiểm tra, tôi nghĩ James thế này và Thomas thế này. Nhân tiện, tôi tin rằng tôi là số 7 và đó là bất cứ điều gì. Và nó sẽ đi sâu vào từng cái khác nhau. Bài đăng trên blog thích mà bạn có thể sử dụng và mở rộng. Lối ra ở đâu? Một ý tưởng. Thực tế là khi chúng ta dẫn đầu quyền Anh, chúng ta sẽ làm điều đó ở đây trong một khoảnh khắc khi điều này tiếp tục diễn ra. But the main idea is that using these tips of càng keeping ngày càng thoái generating hóa, more content, 910 điều nữa. That Điều might be đó có out thể ở there ngoài kia as xa far đến as mức that you want to learn. And this is a pretty good long blog post. It was a little bit longer than I wanted it to be. But let's say bạn biết đấy, tôi muốn có một danh hiệu cho. I wanted a title for this blog post. I could ask it, could bạn có you thể làm ơn, nó ở ngay gần tôi.
Vì điều này. Ồ, điều này giống như thế này. God's gift of blogs. Look at this thing go, right? I mean, it's here we're wrapping up finally. You know, tôi đoán tôi đã hỏi hai người rộng rãi. Blog. Now I'm going to say, just give me 5 titles. Give me 5 title ideas for the blog. Because sometimes you're just trying to generate ideas, and that's the last hot tip. Đang sử dụng Chat GPT để cung cấp cho bạn. Bao nhiêu tuổi cũng tạo ra những ý tưởng hay những thứ mang tính chất đó. Một số thứ là gì? Tôi có thể nhìn vào những thứ này. Đăng ký email bất kể nó có thể là gì. Và tôi có thể yêu cầu nó một vài món ăn tiềm năng. Enneagram, riêng tư. Now, this is a nice, if you're doing, if you're actually writing a blog and you want something maybe more clickbaity or more click-oriented, or something that would generate interest, navigating the 9 Enneagram types is kind of what are the types? How do I navigate that? Maybe I add onto it, maybe I take the 9 Enneagram types and then I add on, discover your true self or something like that. Or I just come up with my own creative stuff. So that's the idea behind these hot tips, some initial hot tips, and a really quick kind of overview on how it works too as well. Về cách bạn có thể sử dụng nó. To start generating content or generating ideas and then building on that, would be the idea behind that. All right, so let's keep going with the course. And these are some hot tips. Now we're going to look at some more detailed stuff as we keep going through.